Chào các bạn, hôm nay tôi xin giới thiệu với các bạn quy trình kiểm tra đầu ca cuối ca D39 EX-22 của Komatsu. Đầu tiên các bạn kiểm tra vòng quanh xe từ bên trái sang bên phải xuống lên các pin, xong rồi chúng ta vận hành. Đầu tiên các bạn kiểm tra ở khu vực ở phía xích trước, đúng không ạ? Kiểm tra bề ngoài đế ủi xem có bị xước, nứt vỡ gì không. Kiểm tra các dầu ở các đầu xi lanh, các ống có bị rò rỉ gì không. Cũng như các vu mỡ này ấy, các bạn phải bơm đầu ca hàng ngày. Về cơ bản khi máy mới các bạn bơm thì chặt tay thì thôi, còn máy nhỏ, máy cũ rồi thì các bạn nên bơm phè mỡ ra. Đó. Ở khu vực này các bạn chỉ cần tra như vậy thôi. Kiểm tra các đầu xi lanh có rò rỉ dầu không, và xem có bị đứt nước gì không. Các đường ống nếu có thì các bạn phải khắc phục, sau đó thì các bạn mới được phép kiểm tra ở nơi khác tiếp. Các bạn kiểm tra xi lanh ủi, đúng không ạ? Tiếp nữa các bạn kiểm tra giải xích, toàn bộ giải xích. Về cơ bản ở đây thì các bạn sẽ thấy là các bạn kiểm tra ví dụ như kiểm tra độ trùng của xích, các bạn kiểm tra 5 mắt xích. Các bạn đặt cái que ngang, như vậy chúng ta đặt que ngang và tiêu chuẩn kiểm tra là từ 20 đến 30 cm thì là ok, nhỏ hơn 20 thì là căng quá, và nhỏ hơn 20 cm thì căng, mà lớn hơn 30 cm thì trùng, tức là khoảng cách ở tâm que đối với điểm thấp nhất của xích. Tiếp theo các bạn kiểm tra các ga lê, đỡ ga lê tì xem có dầu có bị rò rỉ đấy không. Trong trường hợp mà các bạn mà kiểm tra mà bị căng thì các bạn tháo ở cái này ra. Trong đó có hai cái lỗ, một là để bơm mỡ để chúng ta tăng độ căng của xích, hai chúng ta có lỗ thứ hai chúng ta để xả mỡ, để giảm, để tăng độ trùng của xích, tăng độ căng và tăng độ trùng. Tiếp theo chúng ta kiểm tra dầu động cơ, nhớ là chúng ta rẻ sạch, chúng ta tháo ra, chúng ta lau sạch, chúng ta rút lại, chúng ta cắm lại và ta rút ra. Thì ở đây có hai mức, đó là mức thấp và mức cao, chúng ta ở giữa thì là đạt yêu cầu. Xe này của chúng ta chỉ có một chế độ kiểm tra là máy chết thôi, không có chế độ kiểm tra máy sống. Đó là lỗ đổ dầu động cơ. Còn đây là lọc khí, đúng không ạ? Chúng ta có 6 từ 1 đến số 6. Mỗi lần vệ sinh chúng ta gạch một cái thì 6 lần chúng ta đi thay thế lọc khí. Ví dụ đây tôi tháo ra các bạn cùng xem. Đó, khi các bạn vệ sinh thì các bạn dùng khí sạch để thổi. Hàng ngày thì các bạn phải bóp ở đây để các bạn vệ sinh. Khi các bạn vệ sinh thì các bạn sẽ thấy là các bạn tháo ra nhẹ nhàng, dùng khí sạch để thổi, áp suất từ 3 đến 5 cân để các bạn thổi sạch từ trong thổi ra. Sau đó các bạn kiểm tra lại xung quanh bằng mắt một lần nữa xem có thủng hay không. Nếu thủng thì các bạn phải thay thế ngay. Cái bạn biết là đây là lõi lọc trong, và lõi lọc trong chỉ lắp được một lần. Như các bạn mà vệ sinh, các bạn mà thấy lỗi lọc trong mà có bụi thì các bạn phải thay thuế lọc ngay. Trong trường hợp các bạn mà tháo vệ sinh lọc ngoài ra mà các bạn vô tình tháo lọc trong thì các bạn cũng phải thay thế ngay. Các bạn nhớ là cái lõi lọc trong này chúng ta chỉ lắp một lần, vì vậy các bạn không được lắp 2 lần. Các bạn sau khi các bạn vệ sinh, các bạn phải dùng rẻ sạch lau ở xung quanh lòng trong của ống lọc khí, vỏ lọc khí. Sau đó thì chúng ta lắp lọc ngoài vào, đúng không ạ? Đó, và chúng ta lắp vỏ. Các bạn chú ý mỗi một lần vệ sinh
thì chúng ta gạch một con số. Như vậy 6 lần vệ sinh thì chúng ta thay lọc khí mới. Hoặc các bạn cũng có thể dùng hiển thị bụi để các bạn kiểm tra. Trong trường hợp mỗi lần hiển thị bụi lên thì các bạn đi vệ sinh, và thường chúng ta sẽ sử dụng khoảng độ 2.000 giờ thì chúng ta thay lọc. Ở đây là kiểm tra lọc tách nước ở dưới lọc thô của nhiên liệu, nếu có nước không chúng ta xả ra. Tiếp theo chúng ta kiểm tra xem rò rỉ ở phía dưới hay không. Ở phía dưới là lọc đây là lọc thô của nhiên liệu. Lọc này chúng ta khoảng 500 giờ chúng ta thay một lần. Ở phía dưới là lọc tinh nhiên liệu, 1.000 giờ chúng ta thay một lần. Ở đây chúng ta kiểm tra tổng thể xem là dầu mỡ có rò rỉ gì hay không. Nếu dầu, nước làm mát hoặc dầu mỡ có rò rỉ thì chúng ta khắc phục, còn không thì thôi. Sau đó chúng ta đóng lại. Chúng ta kiểm tra ở khoang sau của động cơ, xin lỗi, khoang sau của máy. Ở đây chúng ta kiểm tra nước ắc quy. Chúng ta có hai mức đó là cao và thấp. Như vậy mực nước sẽ phải ở giữa thì là đạt yêu cầu. Hoặc các bạn cũng phải vặn nút ra để chúng ta kiểm tra nước ở làm mát. Xin lỗi, nước của ắc quy ở bên trong. Nước của ắc quy thường theo tiêu chuẩn là từ mặt cực trở lên, cao khoảng 17 mm. Đồng thời các bạn phải vệ sinh các nút thở của ắc quy, cũng như kiểm tra các đầu bọt xem có bị long, bị mô ve, bị gì thì không. Các bạn kiểm tra tiếp tục là nước làm mát của động cơ có hai vạch, đó là vạch cao, vạch thấp, và chúng ta ở giữa thì đạt yêu cầu. Ở phía trên đó là hộp cầu chì, chúng ta tháo ra, cũng như là dơ le của ắc quy ở đây. Đó, các bạn nhìn đấy. Còn một bên là dơ le. Còn đây là hộp đồ để chúng ta đựng đồ, đựng tun. Còn kia là tiếp theo đó là bơm mỡ bằng tay. Như vậy các bạn phải dùng bơm mỡ để các bạn kiểm tra bằng ngày để bơm vào các vị trí các vú mỡ. Còn đây là cái lọc dầu của nhiên liệu, xin lỗi, lọc dầu của thủy lực, đúng không ạ? Lọc dầu của thủy lực. Đây là mắt để kiểm tra dầu thủy lực, dầu thủy lực và lọc dầu thủy lực và lọc dầu thủy lực. Dầu thủy lực và lọc dầu thủy lực thì chúng ta thay thế trong 2.000 giờ. 2.000 giờ các bạn phải vệ sinh cả cái bình dầu thủy lực đó nữa. Như vậy khu vực này chúng ta đã kiểm tra xong. Chúng ta kiểm tra chuyển động cuối của của xe, xem có rò rỉ dầu hay không, xem có bị có mọt gì bất thường hay không. Trong trường hợp các bạn muốn kiểm tra thì các bạn tháo cái này ra, và khi mà chúng ta tháo ra thì chúng ta nhìn thấy cái miệng dầu nó sát với cửa thì là đạt yêu cầu, còn thiếu thì các bạn phải bổ sung thêm. Đó. Như vậy khu vực này các bạn đã kiểm tra xong. Các bạn quay sang đây, các bạn kiểm tra cái nước làm mát, xin lỗi, quạt làm mát. Các bạn có thể bật lên để kiểm tra. Các tiếp theo chúng ta biết tra phần đuôi. Đây cái lỗ thông hơi, 1.000 giờ chúng ta phải thay một lần. Thùng dầu thủy lực thì 2.000 giờ và lọc dầu thủy lực thì 2.000 giờ chúng ta thay một lần. Đây là cái nước làm mát, xin lỗi, cái nước làm mát và quạt gió làm mát chúng ta kiểm tra. Motor quạt làm quát chúng ta cũng kiểm tra xem dầu rò gì không. Đây là lỗ thông hơi của thùng dầu nhiên liệu, 1.000 giờ chúng ta phải thay một lần. Ở phía bên xích bên phải chúng ta kiểm tra y hệt như cái xích bên trái về tiêu chuẩn như nhau. Chúng ta mở lắp ở bên sườn phải ra, chúng ta kiểm tra nhìn tổng thể bên ngoài xem dầu mỡ có rò rỉ gì hay không. Tiếp tục kiểm tra ở phần đầu, nhìn qua khu lưỡi ủi bên này cũng như lưỡi ủi bên kia, cũng như là xả nước thùng dầu nhiên liệu, kiểm tra nước ở lọc tách nước, xem có nước không thì chúng ta xả đi. Chúng ta xả thùng dầu, xả đáy thùng dầu nhiên liệu để cho nước mới cặn để chảy ra. Tiếp nữa là các bạn kiểm tra tổng thể một lần nữa xem có dầu rò gì không. Ở đây có cái bình tích áp, chúng ta
sử dụng cho lưỡi ủi khi mà chúng ta nâng lên. Trong trường hợp mà xe không nổ thì chúng ta có thể hạ được xuống. Cái này thì 4.000 giờ chúng ta kiểm tra lại bình tĩnh áp một lần. Sau đó thì chúng ta lên trên phần các pin. Sau khi lên các pin rồi, chúng ta ngồi vào vị trí của ghế, chỉnh ghế làm sao cho phù hợp. Đây là cái khóa cần thủy lực, cũng như là bên tay trái các bạn là khóa máy. Một bên tay phải các bạn đó là cần điều khiển của gầu lên, ngang, ngửa và bơi. Ở bên tay trái các bạn là cần điều khiển lái, quay trái, quay phải, tiến, lùi và công tắc tăng số, giảm số. Còn bên chân phải của tôi là chân ga, khi ta đạp xuống tức là giảm ga. Đó. Còn bên chân trái của tôi là phanh. Đó. Xe này chúng ta là không đủ option, tức là không có điều hòa, không có gương. Vì vậy là các bạn sẽ không có hệ thống đèn ở phía trên này, cũng như là cầu chìm. Tóm lại tức là xe này chúng ta thiếu. Vì vậy chúng ta sẽ không có công tắc gạt mưa, rửa kính. Sau đây tôi xin giải thích với bạn tiếp tục cái nút vặn ga. Vặn ga thì các bạn khi mới khởi động thì các bạn vận chế độ min. Khi chúng ta chạy ổn định rồi thì chúng ta vận 2/3 ga thôi. Khi đạt được chế độ min thì các bạn mà mới khởi động thì các bạn chạy không tải từ 3 đến 5 phút. Còn đây, bật chìa khóa này lên thì toàn bộ màn hình làm sao phải sáng hết. Đó các bạn nhìn nhé, toàn bộ màn hình đây sáng hết. Nếu không sáng hết thì chứng tỏ là xe để đây có vấn đề. Còn nếu sáng hết như thế này ấy, thì mà tắt đi thì là xe đạt yêu cầu. Đấy, toàn bộ thông số là đây là ok hết, được không ạ? Đó, đây tôi làm lại các bạn cùng xem. Đó, toàn bộ màn hình màu đỏ sáng hết. Rồi tắt đi như thế là yêu cầu. Sau khi các bạn kiểm tra vòng quanh xe ở phần gấu, xích bên trái, đuôi xe, xích bên phải xong, các bạn lên các pin, ngồi vào ghế, điều chỉnh ghế, kiểm tra trên các pin xong, sang kiểm tra màn hình xong thì các bạn đẩy lỗ máy, thao tác làm ấm máy, thiết bị thủy lực và sau đó vận hành. Như vậy trong phần video này tôi đã giới thiệu cho các bạn xong về quy trình kiểm tra đầu ca và cuối ca dành cho người thợ vận hành đối với xe ủi D39EX-22. Một lần nữa xin chân thành cảm ơn các bạn. Mời các bạn đón xem các video tiếp theo của D39EX-22 xe ủi Komatsu về chế độ vận hành, chế độ bảo trì bảo dưỡng. Xin chân thành cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi và xin tạm biệt các bạn. Mọi đóng góp ý kiến các bạn có thể gửi về địa chỉ lợi.komatsuvietnam@gmail.com hoặc các bạn cũng có thể viết comment ở phía dưới. Mọi đóng góp ý kiến của các bạn đều nhằm cho chất lượng của video cũng như là kiến thức được tốt lên. Xin chân thành cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi.